Phật dạy, ở đời có vay có trả, ai nợ ta trời sẽ trả lại gấp bội trong cuộc sống. Không ít lần bạn tự hỏi, tại sao mình sống tốt mà lại gặp nhiều tổn thương? Tại sao người gian dối lại bình an, sung túc? Phật dạy rằng, trong vũ trụ này có một quy luật vận hành âm thầm nhưng công bằng tuyệt đối, luật nhân quả. Những gì bạn cho đi, sớm hay muộn sẽ trở về, đôi khi theo những cách bạn không ngờ tới. Nhớ quả, quy luật công bằng của vũ trụ, trong vũ trụ bao la này, có một quy luật vận hành âm thầm nhưng công bằng tuyệt đối, không lệch đục chỉ một sợi tóc, không vì ấy mà thiên vị, cũng không vì ấy mà bỏ sót. Quy luật ấy Đức Phật gọi là nhân quả. Mỗi suy nghĩ, lời nói hay hành động của chúng ta, dù lớn hay nhỏ, dù kín đáo hay phô bày, đều gieo xuống một giống trong mảnh đất của đời mình. Hạt giống ấy có thể nảy mầm ngay, cũng có thể âm thầm nằm lại, chờ hội đủ duyên lành hoặc duyên xấu để trổ hóa kết quả. Người xưa thường nói, gieo hân nào gặt quả nấy. Đây không chỉ là lời nhắc nhở đạo đức, mà còn là sự thật và như nhịp thở của vũ trụ. Khi ta gieo một nhân lành như một ý nghĩ thiện, một lời nói tử tế hay một hành động giúp đỡ người khác, ta đang gieo một hạt giống phúc. Khi gieo một nhân xấu như một ý nghĩ hận thù, một lời nói hay một hành động tổn hại người khác, ta đang gieo một hạt giống nghiệp xấu. Giống như trồng hạt xoài sẽ ra trái xoài, trồng hạt ớt sẽ ra trái ớt. Nhân quả không bao giờ hầm lẫn, không thể gieo ớt mà đòi ăn xoài, cũng không thể gieo khổ đau mà mong nhận hạnh phúc. Vì sao người tốt chịu thiệt, kẻ xấu lại sung sướng? Có một điều khiến con người hoài nghi nhân quả. Tại sao người sống thiện lại nhiều gian nan, còn kẻ gian ác lại hưởng phúc quyến nhàn? Câu hỏi này đã tồn tại từ nghìn xưa, len lỏi trong những tiếng thở dài của biết người lương thiện. Chúng ta từng thấy một người chăm chỉ làm ăn, thật thà và nhân hậu nhưng liên tục gặp thất bại. Trong khi đó, kẻ mưu mô lừa lọc lại giàu có, sống ung dung. Những cảnh đời ấy khiến người ta nảy sinh hoài nghi, liệu sống tốt có đáng không? Liệu nhân quả có thật sự tồn tại rằng nhân quả không trả ngay nhưng không bao giờ quên bố? Y hạt giống khi gieo xuống đều có thời điểm nảy mầm riêng, có hạt chỉ vài ngày đã trổ mầm, nhưng cũng có hạt nằm im dưới lòng đất nhiều năm mới chịu lên. Nhân quả cũng vậy, có quả báo đến ngay trong đời này, có quả báo đến chậm ở cuối đời, và có quả báo chỉ trổ trong đời sau, hoặc thậm chí hiểu kiếp sau. Người đang sống an nhàn hôm nay, đôi khi lành ở phúc đức trọ đã tích lũy từ nhiều kiếp trước. Kẻ làm điều xấu mà vẫn bình yên đơn giản là vì nghiệp xấu chưa đủ duyên để trổ quả, nhưng không có nghĩa là họ thoát được. Nhân quả vận hành âm thầm nhưng công bằng hả? Ý tưởng tượng một hạt giống, khi bạn eo nó xuống đất, bạn không thể thấy ngay nó lớn lên trong ngày hôm sau, nhưng trong lòng đất nó đang âm thầm vận động hút nhựa sống, chuẩn bị cho một ngày trồi lên ánh sáng. Nhân quả cũng vậy, vận hành âm thầm nhưng chắc chắn. Có người hôm nay mất tất cả vì một biến cố bất ngờ, nhiều người gọi đó là xui xẻo hay số phận nghiệt ngã, nhưng dưới lăng kính nhân quả, mọi thứ đều là quả của một nhân đã gieo. Nhân đó có thể đến từ đời này hoặc từ đời trước, từ một hành động rõ ràng hoặc một ý mà người đó không hề để tâm. Điều này không phải ý để dọa nạt hay gieo sự sợ hãi, mà là để nhắc ta tỉnh thức, bởi chỉ khi hiểu nhân quả con người mới thôi than trách số phận và biết chủ động gieo những hạt giống tốt đẹp mỗi ngày. 3 tầng nhân quả. Phật dạy nhân quả có nhiều tầng vận hành, nhưng có thể khái quát thành 3 loại chính. Hiện báo, quả báo đến ngay trong đời này. Ví dụ một người nói lời thoác gây tổn thương cho người khác, ngay lập tức nhận lại sự xa lánh hoặc căm ghét, xin báo quả báo đến ở đời sau. Ví dụ một người tham lam lừa lọc, qua đời chuyên hận quả nhưng đời sau sinh ra trong cảnh nghèo khổ hoặc bệnh tật. Hậu báo quả báo đến sau nhiều đời nhiều kiếp. Ví dụ có người đời này làm nhiều việc xấu nhưng vẫn nghèo sang vì phước đời trước, còn khi phước hết, quả xấu mới trổ. Nhân quả không vội vã nhưng chính xác đến từng hơi thở. Ví dụ đời thực về nhân quả trong cuộc sống, bạn sẽ gặp không ít câu chuyện như sau. Một người từng lợi dụng lòng tốt của bạn, lấy đi nhiều cơ hội và tình cảm, nhưng rồi vài năm sau rào cảnh cô độc, không ai giúp đỡ. Một người khác từng bị người thân phụ bạc nhưng kiên trì sống lương thiện, về sau họ gặp quý nhân, được nâng đỡ và cuộc sống dần tốt đẹp hơn. Những câu chuyện này không phải ngẫu nhiên, chúng là sự vận hành âm thầm của nhân quả, trả lại công bằng theo cách riêng của vũ trụ. Sống hiểu nhân quả để an nhiên. Khi hiểu nhân quả, bạn sẽ học cách buông bỏ nận, bởi hận thù chỉ làm tâm nặng nề, còn nhân quả sẽ tự lo liệu công bằng. Người làm sai sẽ nhận quả xấu, người sống thiện sẽ nhận phúc lành. Của chúng ta là gieo nhân tốt mỗi ngày và kiên nhẫn chờ hoa trái nở. Đừng vì vài bất công trước mắt mà đánh mất niềm tin, cũng đừng vì sự tàn nhẫn của ai đó mà đánh mất sự lương thiện của mình. Nhân quả chính là vị thẩm phán công bằng nhất của vũ trụ. Lời kết: hãy xem cuộc đời như một cánh đồng rộng lớn. Mỗi suy nghĩ, lời nói, hành động của bạn là một hạt giống gieo xuống. Đừng nóng ruột khi chưa thấy quả ngọt, cũng đừng vội vui mừng khi chưa thấy quả đắng. Vũ trụ này vận hành theo một nguyên lý bất diệt dịch, gieo hân nào gặt quả nấy. Nếu bạn kiên trì sống thiện, kết quả sẽ đến đúng người, đúng lúc và gấp bội. Nếu ai đó làm điều xấu, dù có che giấu giỏi đến đâu, khi hân duyên hội đủ, họ sẽ tự gặt lấy quả của mình. Sống tỉnh thức, hiểu nhân quả, bạn sẽ không còn oán trách, không còn ganh ghét, chỉ còn sự ân yên giữa dòng đời.
trời sẽ trả thay. Trong hành trình làm người, hẳn ai cũng từng ít nhất một lần cảm thấy mình bị phụ bạc, bị lợi dụng hay bị lấy đi những gì đáng ra thuộc về mình. Có người nợ bạn một lời cảm ơn nhưng chưa bao giờ nói ra, có người nợ bạn một sự tử tế nhưng lại trả bằng sự thờ, có người nợ một cơ hội quý giá nhưng lạnh lùng cướp đi và bỏ mặc bạn với nỗi hụt hẫng. Lúc ấy trong lòng bạn dấy lên một nỗi buồn, thậm chí là oán trách. Tại sao mình sống thật lòng mà lại gặp toàn thiệt thòi? Nhưng hãy ghi nhớ điều này, vũ trụ không bao giờ nợ ai điều gì. Những gì bạn cho đi bằng sự chân thành sẽ quay trở lại. Có thể không từ người bạn mong đợi, nhưng đúng lúc và xứng đáng gấp bội. Vũ trụ không nợ ai điều gì. Trong vũ trụ này tồn tại một quy luật công bằng tuyệt đối, không lệch đục chỉ một sợi tóc. Đó là luật nhân quả. Ai nợ bạn một lời cảm ơn sẽ có người khác bước đến, trao cho bạn tình cảm chân thành hơn. Ai lấy đi của bạn một cơ hội, trời sẽ mở cánh cửa khác, xứng đáng hơn, đúng thời điểm, đúng người. Ai làm bạn tổn thương, vũ trụ sẽ gửi đến bạn những bài học để trưởng thành và những món quà để chữa lành nhân quả vậy âm thầm, không cần bạn đòi hỏi, không cần bạn cưỡng cầu. Mọi sự trả vay đều xảy ra theo cách nhẹn hàng mà chính xác đến lạ thường. Câu chuyện về chú tiểu và người buôn trong một ngôi chùa trên núi xa. Có một chú tiểu nhỏ tuổi, ngày ngày đi khất thực, gom góp từng đồng để giúp những người còn khổ hơn mình. Một hôm chú mang số tiền tích góp đi mua ít vật dụng cần thiết cho chùa. Trên đường về, một buôn tinh ranh tiếp cận và bằng cách khéo léo đã lừa lấy hết số tiền của chú. Ban đầu chú buồn lắm. Tiền cú, đường ấy là tấm lòng của bao người, là công sức nhiều ngày đi khất thực. Nhưng rồi sau một hồi lặng im, chú mỉm cười, khẽ nói với chính mình, nếu số tiền này giúp người ấy sống tốt hơn, con không tiếc. Nhiều năm trôi qua, chú tiểu ấy trở thành một vị cao tăng. Người buôn năm xưa lâm bệnh nặng, làm ăn thất bát, mất tài sản, rơi vào cảnh cùng đường. Một ngày nọ, ông lang thang xin nước uống, vô tình bước vào chính ngôi chùa ấy mà không hề nhận ra vị cao tăng trước mặt chính là cậu bé năm nào. Vị cao tăng không trách móc, chân trần cho cơm cho nước và giảng cho nghe về luật nhân quả. Người buôn bật khóc, hối hận tràn ngập trong lòng và từ đó bắt đầu một cuộc đời mới với tâm thức trong sáng hơn. Lòng tốt năm xưa tuy bị lợi dụng nhưng cuối cùng vẫn trở về đúng người, đúng lúc và mang theo cả sự tỉnh cho kẻ đã từng gây ra nghiệp xấu. Lòng tốt không bao giờ mất đi. Chúng ta đôi khi chán nản khi thấy lòng tốt bị xem thường, nhưng hãy tin rằng không có điều tử tế nào là vông hĩa. Một lời động viên, một cái ôm ấm áp, một sự giúp đỡ dùng nó là hạt giống thiện lành. Hạt giống ấy có thể không nảy mầm ngay nhưng sẽ âm thầm bén trong tâm hồn người nhận và trong cả vũ trụ. Nếu một người không trân trọng điều tốt bạn cho đi, vũ trụ sẽ gửi đến bạn một người khác, một cơ hội khác hay một món quà bất ngờ để bù đắp. Có người từng phản bội bạn, nhưng hờ đó bạn mới nhận ra đâu là người thật lòng. Có người lấy đi của bạn một cơ hội, nhưng chính điều đó mở ra con đường dẫn bạn đến những điều xứng đáng hơn. Buông bỏ oán hận để an nhiên Phật dạy. Lấy oán báo oán, oán không bao giờ dứt. Lấy đức báo oán, oán mới tiêu tan. Khi bị phụ bạc, phản bội hoặc lợi dụng, tâm ta dễ sinh oán hận, nhưng hận thù chỉ làm ta trói mình vào quá khứ và đốt cháy sự bình yên trong lòng. Nếu tin vào nhân quả, bạn sẽ học được cách buông bỏ, không cần đòi lại công bằng tay mình, không cần so đo hơn thua với người từng làm sai. Hãy để trời tính thay, công bằng luôn đến, nhưng đến bằng cách an nhiên và đẹp đẽ nhất. Khi người khác nợ bạn, có người nợ bạn họ không trả, nhưng trời sẽ gửi đến bạn cơ hội kiếm được gấp nhiều lần. Có người nợ bạn ân tình, họ lặng lẽ rời đi, nhưng vũ trụ sẽ gửi đến những người trân quý bạn hơn. Có người nợ bạn một trái tim, họ làm bạn tổn thương, nhưng trời sẽ dẫn bạn đến một tình yêu lành mạnh và chân thành hơn. Người xưa nói hiện ưu thiện báo, ách ưu ác báo. Không phải không báo, chỉ là chưa đến lúc. Khi đủ duyên, mọi công bằng sẽ trở về đúng chỗ. Sống thiện, sống an nhiên, sống tử tế không phải để người khác ghi hận, mà là để giữ kho tâm mình trong sáng. Khi bạn cho đi mà không mong hồi đáp, bạn đang giữ lại phẩm hạn và phúc báo cho chính mình. Khi bạn tiếp tục sống thiện, đã từng chịu thiệt, bạn đang nâng cấp nội tâm để một ngày nào đó điều tốt đẹp sẽ tự đến bạn. Hãy tin rằng những gì bạn mất chỉ là thứ không thuộc về bạn. Những gì bạn nhận sẽ là xứng đáng, đúng người, đúng thời điểm. Lời kết trong dòng chảy của nhân quả, không ai nợ ai mãi mãi, và không có gì là mất đi người khác nợ bạn, trời sẽ trả thay. Đôi khi không trả bằng chính thứ bạn mong đợi, mà bằng những món quà bất ngờ và trọn vẹn hơn. Vậy nên hãy cứ sống tốt, sống chành, sống tử tế. Bởi lẽ vũ trụ không bao giờ nợ điều gì. Lòng tốt có thể đi một vòng rất xa, nhưng rồi vẫn sẽ trở về đúng người, đúng lúc, như một đóa hoa nở rực rỡ giữa đời. Cho đi không mất, thiện lành tích tụ. Trong hành trình làm người, ai cũng có lúc cho đi mà chẳng nhận lại được gì. Có người ta từng giúp hết lòng, nhưng họ quay lưng. Có những tình cảm chân thành ta đã trao, nhưng đáp lại chỉ là sự thờ ơ hay phản bội. Trong những khoảnh khắc ấy, lòng ta trùng xuống, thậm chí tự hỏi liệu sống tử tế có đáng không? Câu trả lời là rất đáng. Bởi lẽ mọi điều thiện bạn gieo ra đều không bao giờ mất đi. Nó giống như hạt giống, âm thầm được vùi vào đất, có thể chưa nảy mầm ngay, nhưng vẫn lặng lẽ bén rễ, chờ một ngày hội đủ duyên lành sẽ nở thành hoa thơm, trái ngọt. Mỗi hành động thiện là một hạt giống phúc lành. Phật dạy, nhân nào quả nấy. Gieo nhân lành, quả lành ắt đến. Gieo nhân ác,
quả đắng sẽ chờ. Mỗi suy nghĩ, mỗi lời nói, mỗi hành động tử tế đều là một hạt giống phúc lành. Khi bạn giúp đỡ ai đó trong lúc họ khó khăn, bạn gieo một hạt giống từ bi. Khi bạn tha thứ cho người từng làm mình tổn thương, bạn gieo một hạt giống trí tuệ. Khi bạn mỉm cười, động viên hay sẻ chia, bạn gieo một hạt giống yêu thương. Hạt giống ấy không biến mất khi người khác không trân trọng. Nó âm thầm tích tụ trong mảnh đất tâm của bạn và trong vòng xoay của vũ trụ. Một ngày nào đó, nó sẽ nở hoa, có thể bằng một cơ hội bất ngờ, một người bạn chân thành, một quý nhân xuất hiện, hoặc đơn giản là sự bình yên không gì lay chuyển. Cho đi không bao giờ là thiệt thòi. Có người hỏi, tại sao mình sống tốt mà chỉ nhận về tổn thương? Bởi vì họ chưa hiểu quy luật của nhân quả, vận hành chậm rãi nhưng công bằng tuyệt đối. Có những hạt giống nảy mầm sau vài ngày, nhưng cũng có hạt nhiều năm mới ra hoa. Lòng tốt của bạn cũng vậy. Có người bạn giúp hôm nay, mai đã quay lại cảm ơn. Nhưng cũng có người cả đời không nhận ra ân tình của bạn. Điều đó không quan trọng, vì cho đi là giữ lại sự thanh thản, giữ lại nhân cách, giữ lại phúc lành cho chính mình. Người hiểu điều này sẽ không so đo, không oán hận. Họ biết rằng thứ thuộc về mình sớm muộn cũng sẽ đến, thứ không thuộc về mình giữ lại cũng chỉ là gánh nặng. Câu chuyện người trồng cây phúc đức ngày xưa có một cụ già nghèo, sống ở làng chài ven biển. Mỗi ngày, cụ đều nhặt những hạt giống cây xanh trên rừng và mang về trồng dọc theo con đường làng. Dù chẳng ai quan tâm, họ cười cụ, trồng để làm gì? Ông cũng đâu sống được, đến lúc nó lớn thành rừng. Cụ chỉ cười hiền, tôi trồng để người khác được đi dưới bóng mát. Nhiều năm sau, cụ mất. Những hạt giống năm nào nay thành rừng xanh, che mát con đường làng. Dân làng khi đi dưới tán cây rì rào, ai cũng nhớ đến cụ già năm xưa với lòng biết ơn. Hạt giống thiện lành, dù không nhận lại ngay, vẫn nở hoa đúng lúc, và phúc đức cụ để lại không chỉ cho bản thân mà cho cả làng, cho đời sau. Thiện lành tích tụ trong từng lựa chọn. Mỗi ngày ta đều đứng trước nhiều lựa chọn, giúp hay làm ngơ, tha thứ hay oán hận, chia sẻ hay giữ cho riêng mình. Mỗi khi bạn chọn thiện, bạn đang gieo một hạt giống lành. Dù hạt ấy chưa trổ hoa, nó vẫn đang nuôi dưỡng nội tâm và giúp bạn trở nên mạnh mẽ, hiền hòa hơn. Người sống thiện là người sống với chiều sâu, không chạy theo khen chê của đời. Họ hiểu rằng mọi hành động tốt đều được ghi nhận bởi vũ trụ, dù mắt thường không thấy. Khi lòng tốt bị lãng quên, sẽ có lúc bạn cảm thấy cô đơn trên hành trình tử tế. Bạn cho đi, nhưng nhận lại là im lặng, thậm chí là phản bội. Đừng vì vậy mà đánh mất niềm tin. Vì những gì bạn cho đi đã làm trái tim bạn mềm mại và giàu yêu thương hơn, đã giúp bạn hoàn thiện nhân cách và tạo phúc lành cho tương lai. Người quên ơn có thể rời đi, nhưng phúc báo không rời bạn. Vũ trụ có cách bù đắp tinh tế hơn nhiều so với một lời cảm ơn. Thiện lành là sức mạnh nội tâm. Khi bạn làm điều tốt mà không mong đợi hồi đáp, tâm bạn sẽ trở nên vững chãi và tự do. Người khác có thể phụ bạn, nhưng bạn không phụ chính mình. Người khác có thể quay lưng, nhưng lòng từ bi của bạn vẫn tỏa sáng. Đó là sức mạnh mà người hiểu nhân quả sở hữu, sức mạnh của sự an nhiên. Như nước trong, dù ai ném đá, vẫn lặng lẽ tự lọc và phản chiếu bầu trời. Vũ trụ không bao giờ nợ ai điều gì. Khi bạn gieo điều thiện, vũ trụ ghi nhận. Khi bạn chịu thiệt thòi, trời sẽ trả lại. Không phải lúc nào cũng bằng tiền bạc hay danh lợi, mà có thể là một người bạn chân thành bước vào đời bạn, một cơ hội quý giá xuất hiện đúng lúc, hay đơn giản là sự bình an trong tâm không gì lay chuyển. Người xưa đã nói, hiện hữu thiện báo, ác hữu ác báo. Không phải không báo, chỉ là chưa đến lúc. Buông bỏ để lòng nhẹ nhàng. Hãy nhớ, thứ bạn giữ trong lòng mới là gánh nặng thật sự. Oán hận làm tim nặng trĩu, so đo làm đời mỏi mệt, mong cầu hồi đáp làm tâm bất an. Buông bỏ tất cả, tiếp tục sống thiện và cho đi bằng sự sáng suốt. Đó là cách bạn tích tụ phúc lành và đi qua đời nhẹ nhàng nhất. Cho đi là giữ lại điều đẹp nhất của việc cho đi, chính là giữ lại được bản chất lương thiện của mình. Khi bạn cho đi yêu thương, bạn giữ lại bình an. Khi bạn giúp người khác, bạn giữ lại phúc đức. Khi bạn tha thứ, bạn giữ lại sự tự do trong tâm hồn. Vì thế, đừng sợ thiệt thòi khi sống tử tế. Người sống thiện luôn giàu có trong tâm hồn và phúc lành sẽ đến khi đủ duyên. Kết cuối cùng, hãy khắc ghi, cho đi không mất, thiện lành tích tụ. Mỗi hành động thiện là một hạt giống phúc lành. Hãy kiên nhẫn, rồi hoa sẽ nở, trái sẽ chín và bạn sẽ nhận lại những gì xứng đáng, đôi khi còn hơn cả mong đợi. Bởi lẽ, thứ thuộc về bạn sớm muộn cũng sẽ đến.
Thứ không thuộc về bạn, giữ lại cũng chỉ là gánh nặng. Hãy cứ sống tử tế, sống chân thành và an nhiên bước tiếp, vì vũ trụ chưa bao giờ nợ ai điều gì. Sống thiện là con đường cao thượng. Có những lúc, giữa dòng đời hối hả, bạn bỗng thấy mình thật đơn độc. Bạn đã cho đi thật nhiều, nhưng chỉ nhận lại sự lạnh lùng. Bạn đã âm thầm làm điều đúng, nhưng lại bị coi thường. Bạn đã tử tế và nhẫn nhịn, nhưng dường như cuộc đời chưa hồi đáp. Những khoảnh khắc ấy, lòng người dễ sinh hoài nghi, liệu sống thiện có đáng không? Phật dạy rằng, sống thiện không bao giờ thiện. Người tử tế có thể chịu thiệt thòi trước mắt, nhưng cuối cùng sẽ nhận về sự kính trọng, bình yên nội tâm và phúc báo lâu dài. 1. Sống thiện là đi trên con đường của nhân quả. Trong vũ trụ này không có điều gì là ngẫu nhiên. Mọi hành động, mọi suy nghĩ, mọi lời nói của chúng ta đều là những hạt giống gieo xuống mảnh đất nhân quả. Gieo nhân lành sớm muộn gì cũng gặt quả ngọt. Gieo nhân xấu, quả đắng sẽ tìm đến đúng lúc, đúng người. Câu hỏi khiến nhiều người hoài nghi là tại sao người xấu chưa bị báo ứng, còn người tốt lại chịu thiệt thòi? Phật giải thích rằng nhân quả không trả ngay nhưng không bao giờ quên. Có hạt giống chỉ vài ngày đã nảy mầm, nhưng cũng có hạt phải nhiều năm mới trổ hoa. Một người hôm nay sống an nhàn, đôi khi là nhờ phúc đức họ đã tích lũy từ trước. Ngược lại, kẻ làm điều xấu nhưng chưa gặp họa, chẳng qua là vì nghiệp xấu chưa đủ duyên để trổ quả. Nhân quả chậm rãi nhưng công bằng. Sống thiện là đi theo dòng chảy tự nhiên ấy, không chống lại quy luật vũ trụ. 2. Sống thiện là một hành trình cô đơn nhưng cao thượng. Người sống thiện thường ít ồn ào. Họ âm thầm làm việc đúng, giúp người đúng lúc, đôi khi chẳng ai ghi nhận. Bạn thấy kẻ gian xảo được tung hô. Bạn thấy kẻ dối trá lại được hưởng lợi. Còn lòng tốt của bạn dường như chẳng ai để tâm. Nhưng đừng vì vậy mà chùn bước. Hãy nhớ, hành trình cao thượng luôn vắng người đi cùng. Sống thiện không phải để được tán dương, mà để giữ tâm mình trong sáng. Ví dụ đời thường, một người chăm chỉ, trung thực trong công việc, có thể thăng tiến chậm hơn kẻ luồn cúi. Nhưng khi họ đạt vị trí, đó là nhờ thực lực và đạo đức, nên vị trí ấy vững vàng, không ai có thể lay chuyển. Ngược lại, những kẻ leo lên bằng thủ đoạn thường sống trong lo âu, và một ngày, sự thật phơi bày sẽ cuốn đi tất cả. 3. Sức mạnh của sự tử tế âm thầm. Có một câu chuyện Phật giáo kể rằng, ngày xưa, trong một ngôi làng, có một chàng trai nghèo nhưng hiền lành. Mỗi ngày, chàng đi chặt củi và sẵn sàng giúp đỡ người khác. Một lần, chàng cứu một con rùa bị mắc cạn, rồi thả nó về sông. Nhiều năm sau, một trận lũ lớn ập đến. Ngôi làng bị cuốn trôi, chàng trai bị nước nhấn chìm. Trong cơn tuyệt vọng, một con rùa khổng lồ trồi lên để chàng bám vào mai và đưa chàng đến nơi an toàn. Lòng tốt âm thầm ngày nào đã trở lại, đúng lúc chàng cần nhất. Trong đời thực, mỗi hành động tử tế của bạn cũng giống như vậy. Nó có thể không hồi đáp ngay, nhưng khi đủ duyên, nó sẽ cứu bạn khỏi một trận lũ của cuộc đời, theo những cách bạn không ngờ tới. 4. Bình yên nội tâm, phần thưởng quý giá nhất. Nhiều người nghĩ rằng sống thiện là để được người khác yêu mến, nhưng phần thưởng thật sự của lòng thiện chính là sự bình yên trong tâm. Khi bạn sống ngay thẳng, bạn ngủ ngon không lo sợ điều gì. Khi bạn giúp người, tâm bạn ấm áp và nhẹ nhõm. Khi bạn tha thứ, trái tim bạn tự do và không bị oán hận giam cầm. Đó là phần thưởng mà kẻ gian xảo, dẫu có vàng bạc đầy tay, cũng không bao giờ chạm tới. Người xưa nói, của cải lớn nhất của đời người là sự bình an trong tâm. Sống thiện là con đường dẫn thẳng đến kho báu vô giá ấy. 5. Phúc báo lâu dài, trái ngọt của sống thiện. Trong cuộc đời, nhiều người vì ham cái lợi trước mắt mà đánh mất đạo đức để rồi phải trả giá đắt. Ngược lại, người sống thiện có thể chậm nhưng đi xa và bền vững. Một người kinh doanh trung thực có thể lợi nhuận ban đầu ít hơn kẻ lừa đảo, nhưng khách hàng sẽ tin tưởng và gắn bó lâu dài. Một người cha mẹ sống thiện lành, hiếu nghĩa sẽ để lại phúc đức cho con cháu, giúp gia đình hưng thịnh nhiều đời. Phúc báo không chỉ dành cho bản thân mà còn lan tỏa cho người thân, cho đời sau. 6. Sống thiện là giữ cho mình nhẹ nhàng. Điều đáng sợ nhất không phải là bị người khác phụ bạc mà là vì họ mà mình đánh mất bản chất, thiện lương. Khi bạn sống thiện, bạn chọn buông bỏ hận thù, gánh nặng và so đo tâm hồn nhẹ nhàng. Thứ không thuộc về bạn, giữ lại cũng là gánh nặng. Oán giận người khác là tự giam mình trong nhà tù của khổ đau. Người hiểu nhân quả sẽ chọn buông bỏ, bởi họ biết lấy oán báo oán, oán không bao giờ dứt. Chỉ có lấy từ bi hóa giải, cuộc đời mới an nhiên.
7. Con đường cao thượng của người sống thiện. Sống thiện không phải là yếu đuối hay cam chịu, mà là biểu hiện của sức mạnh nội tâm. Người mạnh mẽ mới đủ kiên nhẫn để làm điều đúng giữa muôn vàn cám dỗ. Người hiếu nhân quả mới đủ trí tuệ để không cần tranh giành hơn thua. Họ chọn bước đi trên con đường cao thượng, con đường ít người đi, nhưng rực rỡ ánh sáng của nhân cách và phúc lành. 8. Kết cuộc đời giống như một khu vườn rộng lớn. Mỗi hành động, mỗi suy nghĩ của chúng ta là một hạt giống. Gieo hạt thiện sớm muộn cũng gặt trái ngọt. Gieo hạt ác, quả đắng sẽ tìm đến khi đủ duyên. Vậy nên, hãy cứ sống thiện dù ai đó không nhìn thấy. Hãy cứ làm điều đúng dù trước mắt có thiệt thòi. Vì phần thưởng thật sự của sống thiện chính là bình yên trong tâm, sự kính trọng của người khác, phúc báo lâu dài cho bản thân và gia đình. Sống thiện là con đường cao thượng, con đường duy nhất đưa ta đến một cuộc đời an nhiên, vững chãi và đầy ánh sáng. Buông bỏ, oán hận, an nhiên tự tại. Trong cuộc đời này, ai rồi cũng từng một lần bị tổn thương. Có người từng khiến bạn rơi nước mắt. Có người phản bội lòng tin mà bạn trao đi. Có người nợ bạn một lời xin lỗi nhưng có lẽ sẽ chẳng bao giờ nói ra. Và thế là trong lòng bạn, oán hận bắt đầu nhen nhóm. Phật dạy, lấy oán báo oán, oán không bao giờ dứt. Oán hận giống như một ngọn lửa. Đốt cháy người khác thì ít, nhưng thiêu rụi bình yên trong tâm bạn thì nhiều. Hãy nhớ, tha thứ không phải cho người khác mà là món quà cho chính mình. 1. Oán hận, nhà tù vô hình của tâm hồn. Oán hận là một dạng xiềng xích vô hình. Nó trói chặt trái tim ta vào quá khứ, khiến ta không thể bước tiếp. Khi ai đó làm tổn thương ta, ban đầu là cảm giác đau đớn, sau đó là cơn giận dữ và oán trách. Rồi nếu ta không buông, những cảm xúc ấy trở thành hận thù. Hận thù giống như uống thuốc độc mà mong người khác chết. Người khác có thể đã quên chuyện ấy, nhưng chính ta là người giam mình trong đau khổ. Ví dụ đời thường, một người bị đồng nghiệp hãm hại, bị mất cơ hội thăng tiến. Mỗi ngày đi làm, họ nhìn thấy kẻ ấy và lòng đầy tức giận. Dù công việc bình thường, nhưng nội tâm luôn bất an, căng thẳng và ngủ cũng không yên. Ai là người chịu khổ? Chính là bản thân ta. 2. Buông bỏ, con đường đến tự do nội tâm. Buông bỏ không có nghĩa là quên đi hay dung túng cho cái xấu. Buông bỏ nghĩa là không để quá khứ điều khiển hiện tại, không để oán hận phá hủy bình yên của mình. Tha thứ là món quà ta tặng chính mình, bởi khi đó ta không còn bị trói buộc vào cảm xúc tiêu cực nữa. Phật dạy, oán hận nào cũng sẽ chấm dứt nếu lòng từ bi được mở ra. Câu chuyện ngắn, ngày xưa có một vị thiền sư bị kẻ xấu hãm hại, mất hết tài sản và phải rời khỏi làng. Nhiều năm sau, kẻ xấu ấy gặp hoạn nạn, đến xin thiền sư giúp đỡ. Đệ tử hỏi, thầy không giận sao? Thiền sư mỉm cười, mang oán hận trong lòng chỉ khiến ta khổ. Giúp người là giúp chính mình được an nhiên. Chính nhờ buông bỏ, thiền sư đã tự tại giữa đời, không gì lay chuyển được tâm. 3. Tin vào nhân quả. Trời sẽ tính thay bạn. Khi bạn bị tổn thương, bản năng đầu tiên là muốn trả thù. Nhưng trả thù không bao giờ mang lại hạnh phúc thật sự. Phật dạy, nhân quả không trả ngay nhưng không bao giờ quên. Người gieo nhân xấu sẽ gặp quả xấu khi đủ duyên. Người gieo nhân thiện sớm muộn gì cũng nhận quả lành. Hãy để trời tính thay bạn. Người nợ bạn ân nghĩa, vũ trụ sẽ trả lại bằng cách khác. Người phụ bạc bạn, nhân quả sẽ dạy họ bài học thích đáng. Ví dụ đời thực, một người bị đối tác lừa gạt, mất hết vốn liếng. Họ không kiện cáo, chỉ lặng lẽ bắt đầu lại. Vài năm sau, người lừa đảo bị phá sản và phải chịu hậu quả. Trong khi đó, người bị hại nhờ kiên trì xây dựng lại sự nghiệp vững vàng hơn trước. Nhân quả vận hành âm thầm nhưng công bằng tuyệt đối. 4. Oán hận và sự tự hủy diệt. Khi ôm hận, cơ thể và tâm hồn đều chịu tổn thương. Tâm lý luôn căng thẳng, mất ngủ, mệt mỏi. Cảm xúc dễ nóng giận, mất niềm tin vào người khác. Sức khỏe, stress kéo dài làm suy giảm miễn dịch, sinh bệnh. Oán hận là một dạng tự đầu độc chính mình. Người hiểu điều này sẽ chọn buông để sống khỏe và an vui. 5. Sức mạnh của tha thứ. Tha thứ không có nghĩa là đồng ý với sai lầm của người khác. Tha thứ nghĩa là giải phóng trái tim mình. Một câu chuyện nổi tiếng, một người tù chính trị sau khi được thả, có người hỏi, anh có hận những kẻ đã tra tấn mình không? Ông đáp, nếu tôi hận, nghĩa là tôi vẫn còn bị họ giam cầm trong tâm hồn. Tha thứ là chìa khóa mở cửa nhà tù của tâm. 6. Sống tử tế, tự nhiên, an nhiên. Cách buông bỏ oán hận tốt nhất là tiếp tục sống tử tế, làm điều đúng dù ai đó từng phụ bạc, giữ tâm thiện lành dù từng bị tổn thương,
cho đi yêu thương dù không ai ghi nhận. Phật dạy, thứ thuộc về mình sớm muộn cũng sẽ đến. Thứ không thuộc về mình giữ lại cũng chỉ là gánh nặng. Khi bạn sống thiện, phúc báo sẽ đến dưới nhiều hình thức. Một người bạn chân thành bước vào đời bạn, một cơ hội xuất hiện đúng lúc, hoặc đơn giản là sự bình an không gì lay chuyển. 7. Kết, buông bỏ để bay cao. Cuộc đời giống như một bầu trời rộng lớn. Oán hận là những viên đá trói buộc đôi cánh. Buông bỏ là thả rơi chúng xuống, để ta bay cao, nhẹ nhàng và tự tại. Hãy nhớ, oán hận chỉ thiêu rụi bình yên của chính mình. Tha thứ là món quà ta tặng bản thân. Tin vào nhân quả, vũ trụ sẽ trả lại cho bạn những gì xứng đáng. Hãy sống một đời thiện lành, không oán hận, không tranh giành, không chấp trước. Đó là con đường dẫn đến an nhiên tự tại, bình yên và hạnh phúc thật sự.